chị ạ. Và điều có lẽ là các anh chị cũng nhận thấy đó chính là niềm cảm hứng để tạo tác nên Meyhomes Capital Phú Quốc. Đó chính là cảm hứng về 3 hình thái luân chuyển của nước. Chúng ta có hồ, sông và đại dương. Và đây chính là đường tròn hoàn mỹ của Ngọc Trai, một tuyệt tác của mẹ thiên nhiên. Thưa các anh chị ạ, kim chỉ nam để xuyên suốt trong tất cả những thiết kế tại Meyhomes Capital Phú Quốc đó là sự duyên dáng, đa dạng và sâu sắc. Và mỗi thiết kế vừa tôn trọng tự nhiên, hòa hợp với điều kiện về khí hậu để đáp ứng được những tiện nghi, sống xanh dành cho những cư dân tương lai của Meyhomes Capital Phú Quốc. Để hiểu thêm về câu chuyện thiết kế tại đây, chúng tôi xin được mời đại diện của Dark Horse, đó là tổng giám đốc và là nhà sáng lập của Dark Horse, đơn vị thiết kế, kiến trúc và quy hoạch của Meyhomes Capital Phú Quốc. Hãy dành những tràng hỗ tay thật lớn. Please welcome to the stage, Mr. Andrew R.Frost. The joy of designing on an island is that there are so many special characteristics that are all compressed because you're on an island. It's all to do with your interaction between the beauty of this island, its nature, and its all-round wonderful climate. Thưa quý vị, đầu tiên thì ông Andrew đã nói thẳng là the choice, đó chính là niềm hứng khởi của mỗi bộ phận thiết kế của một công trình về biển đảo. Đó chính là việc làm sao để cô đọng và kết hợp tối đa những nét đặc trưng của vùng đất này. Đó chính là vẻ đẹp, sự giao hòa giữa vẻ đẹp thiên nhiên và cả khí hậu bốn mùa của Phú Quốc. The site stretches from its river to its seafront, is surrounded by some hills, and is the most beautiful western beach along its edge. Our master plan works with these natural elements, and it encourages a natural flow and a connection. Just like the way water flows, the landscape is our nature. It is embedded into the heart of our urban plan. It's what makes it very special. Bởi vì đó là khu đất của dự án có địa thế trải từ sông ra tới biển và được bao quanh bởi một ngọn đồi và dải bờ biển xuôi về phía tây. Và Dark Horse họ đã đưa ra những phương án thiết kế đó là tổng mặt bằng sẽ gắn kết với những yếu tố của tự nhiên, sử dụng tối đa đó là tài nguyên thiên nhiên và kết nối để vẽ ra một bức tranh về đô thị trong tương lai. Our streets are our special movement corridors. They're our connectors. Whether we're on the edge of the site or right through the middle of the land, they provide easy access to the landscape. They provide an easy experience to move around and to enjoy the many parts of this site. Và chúng ta hãy nói tiếp về những tuyến phố. Đây chính là hành lang của sự chuyển động và kết nối của cả một khu dân cư. Thì thế là phía rìa hay là những tuyến phố chính là trung tâm. Và hệ thống giao thông sẽ góp phần tạo nên những góc trải nghiệm khác nhau dành cho cư dân và khách hàng. The open spaces are gathered along this beautiful movement corridor. It goes from the river to the sea, and it is spreading to all the parts and edges of the site. Your experience is one of a very generous and interesting resort-like setting. It's not a traditional urban plan. It's something special, as it should be, because it's on the island of Phú Quốc. Và về không gian mở thì được ưu ái xuất hiện dọc tất cả những tuyến phố từ bờ sông chạy dài ra tới biển. Đồng thời cũng được phân bố ở phía rìa của dự án, nơi là điểm giao của tất cả những tuyến phố để mang đến một khung cảnh trải nghiệm, đó là khung cảnh bao la và rộng mở, đậm sắc màu resort nghỉ dưỡng dành cho cư dân. The facilities are positioned into our open space. They help acclimate the public domain. The open spaces then develop their own special surrounding characters. The facilities can be accessed as pedestrians, and they provide interest and give you a reason to go exploring. Their character is into the surrounds. Và chúng tôi đang nói tiếp tục đến với lại những công trình tiện ích công cộng để thổi về không gian, để đưa những tiện ích này trở nên gần gũi hơn với không gian xung quanh. Và những công trình này không chỉ dành cho cư dân mà còn sẽ đón chào tất cả những khách bộ hành để mang đến những trải nghiệm cực kỳ lý thú cho họ khi đến với lại Meyhomes Capital Phú Quốc. The convention provides this very special multi-level event space. It has fantastic views right out to the beach and the sea. Chúng ta đang nói tiếp về convention, đó là không gian của hội nghị với
nhiều tầng tiện ích với những chức năng được phân bố và tận dụng lợi thế. The library is your multimedia resource center. It allows for connection to the outside class, indoor and outdoor destination. It's great to go as an individual or with your family and even with teams to have a game and enjoy the indoor and outdoor facility. Và ông Andrew đang tiếp tục nói về trung tâm thể thao Sport với rất nhiều những lớp học thể thao trong nhà và ngoài trời được tạo ra và phân bố đa dạng mục đích sử dụng khác nhau, kể cả mục đích sử dụng của cá nhân hay là toàn gia đình. Our cultural amphitheatre, a multi-purpose destination. It's for staging of drama, for dance, for music, for theatre, for going there throughout the day and into the evening. Và về văn hóa thì chúng tôi có một điểm đến đa chức năng dành cho những hoạt động như là ca kịch, khiêu vũ, âm nhạc, thưởng thức dành cho khách hàng cả ngày lẫn đêm. Our clinic is centrally located. It's very convenient and accessible. It was also included a community swimming centre and adjacent cafe. It's a great place and it's very functional. Và trung tâm y khoa không thể nào thiếu, nằm tại khu vực trung tâm, vô cùng thuận tiện và có cả một khu vực cà phê đi kèm. The library is your multimedia resource center. It allows for connection to the outside and to meet all of your ongoing education and communication needs. Và library đây là thư viện trung tâm, và đây cũng chính là trung tâm đa truyền thông để cho phép có thể tương tác và kết nối đến những nhu cầu giáo dục trực tiếp, nối tiếp dành cho những cư dân hay là khách hàng. The convenience is both a retail outlet and an informal meeting center, and is so well located just adjacent to the surrounding mini hotel precinct, so it is so convenient. Cửa hàng tiện lợi thì sẽ được bố trí gần những mini hotel với những chức năng mua sắm và hội họp dành cho những khách hàng khi sử dụng tiện lợi hơn. The entertainment center is able to provide a range of indoor and outdoor facilities combined with an all-day food and beverage offer. It's great for family and friends to go and hang out and to enjoy its surrounds. Tại khu tiện ích vui chơi, giải trí, entertainment thì có thể hình thành nhiều công năng có thể tổng hợp trong ngày, bao gồm cả ăn uống, cả giải trí và nơi lý tưởng dành cho gia đình, bạn bè hội họp cùng với nhau. Of course, the shop houses define it all. They make it all come together and they are integrated with the outside areas. The diversity of shop houses, and it's a direct response to the master plan to create many different types of shop houses to accommodate many different styles of building and use. Về phía shop house zone, đó là nhà phố thương mại đã định hình và gắn kết vào không gian chung của cộng đồng. Và những nhà phố này có sự đa phong cách trong thiết kế để tạo nên một cộng đồng khác biệt trong tính chuyển động và hình thái của đô thị tại Meyhomes Capital Phú Quốc. Our shop houses have been proposed as buildings with strong commercial characteristics. They've got big awnings to give you shade. They've got bright and colourful facades. They've got, most importantly, private covered open space, which is yours to use, and it's an important outdoor feature for living and taking on this wonderful experience of this island home. Về phía những công trình shop house thì có mặt tiền thương mại vững chắc, có mái che mưa nắng hiện đại và tạo ra một không gian tươi sáng và đa sắc màu của bề mặt công trình. Và đặc biệt lúc nãy thì quý vị cũng đã thấy đó là hàng sân thượng rộng mở, open space sẽ giúp cho không gian phong cách sống được bộc lộ rõ nét hơn, cuốn hút hơn, năng động và đặc biệt hơn. The mini hotels are located along the northern boundary. They're on this high exposure, double-sided street frontages. They have greater building height, and they make a strong commercial presence along the entire active edge of this new urban area. They have been designed to be able to be easily operated, either individually or as a small group. Each cluster has its own look, its own character, and that identity is there to provide an interesting streetscape into the surrounding urban experience. Ông Andrew đang chia sẻ về mini hotel sẽ được đặt dọc theo các trục đường biên phía bắc của dự án và sẽ có hai mặt tiền, chiều cao thì nổi trội hơn và được thiết kế thông minh để có thể dễ dàng vận hành như từng căn riêng rẽ hoặc là có thể gộp lại thành từng block khác nhau. Từng cụm nhà sẽ có những kiến trúc đặc trưng riêng để nhận biết dễ dàng và làm cho tuyến phố này trở nên thêm hấp dẫn, và đó chính là cảnh quan đô thị có sự kết nối. Our Ripple Street shop houses, they're curving and they're stretching from the river to the sea. They provide a range of different looks and combinations. There's great interest in their heights and their setbacks, and they make it a very diverse experience. Well worth exploring. All Ripple Streets connect to the east-west spine,
with great walking corridors. So it's so easy to interconnect with the generous open spaces and the surrounding public facilities. Chúng ta tiếp tục nói đến những tuyến nhà phố thương mại trên các trục đường lan tỏa gọi là ripples, các đường uốn cong mềm mại này chạy dài trên theo hướng biển để mang lại những dấu ấn về thị giác. Và tất cả các tuyến đường cong này đều được kết nối với trục đường Đông Tây thông qua các dãy phố đi bộ. Và điều này sẽ góp phần mang tới không gian mở và tiện ích đến gần hơn với từng khu nhà ở và shop house. Of course, there's also, most importantly, this wonderful North-South Boulevard. It's a retail and commercial heart of our scheme, located right in the heart, in the middle of the site. It is activated with a green spine, and that interacts with the ripple streets. It has a covered walking street, and it has a distinguished character, making it an ideal restaurant area and specialty retail experience. Và tiếp theo đó là trục shop house trên đại lộ Bắc Nam. Đây là trục đường của khu phố mua sắm thương mại vô cùng nhộn nhịp. Và ở phía giữa chúng ta có thể nhận thấy đó là những cây xanh cảnh quan được gắn theo trục và giúp cho các tuyến đường cong trở nên mềm mại. Có thể nói là một con đường đi bộ có lại mái che một phong cách riêng biệt để hình thành nên những lý tưởng về trải nghiệm mua sắm dành cho khách hàng. The east-west spine, very important to the entire project. Always double-sided, touching both sides of the street, and the public open space spine, a unique shop house type that benefits from its very high commercial exposure with great access. Ideal to use their roof spaces also to overlook the surrounding public domain and the generous activities that are taking place. Chúng ta hãy tiếp tục ngắm nhìn tới trục shop house Đông Tây. Đây là trục shop house đều có hai mặt tiền tiếp cận tuyến phố phía trước và sau. Một loại nhà thương mại khác biệt sẽ mang đến nhiều lợi ích thiết thực để dành cho cư dân và chủ nhân. In summary, and to move very quickly, we have created Meyhomes Capital Phú Quốc as a unique urban experience. It's a dynamic environment, commercially active and engaging with the lush landscape. Activated by fantastic facilities, it talks to the river and the sea. Và nếu mà chúng ta nhìn lại tổng quan của thiết kế thì điều mà Dark Horse chúng tôi mong muốn có thể mang đến dành cho Meyhomes Capital Phú Quốc đó là kiến tạo một môi trường đô thị độc nhất, năng động. Trong đó thì những hoạt động thương mại sẽ gắn liền với cảnh quan xanh mượt từ sông ra tới biển. To say thank you, I want to congratulate Mayland and all their great visionary work and has been an inspiration to work with you on this. I thank you so much. Và giờ đây thì tôi vô cùng cảm ơn Mayland đã mang đến những cảm hứng khác biệt để chúng tôi có thể đặt để vào, đó chính là Meyhomes Capital Phú Quốc. I would now like to share with you a very short video to help capture our experience and our vision for Meyhomes Capital Phú Quốc. Thank you. Thank you Mr. Andrew. Và giờ đây sẽ là một đoạn Thank you Mr. Andrew. Và giờ đây sẽ là một đoạn video để đưa đến những điều nhẹ nhàng và tinh túy nhất. Đó là những ấn tượng về tầm nhìn mà Dark Horse đã mang đến và áp dụng dành cho Meyhomes Capital Phú Quốc. Xin được mời tất cả các chiến binh kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh, tại Hà Nội và khắp Việt Nam. Chúng ta hãy cùng theo dõi và tận hưởng. Xin mời. There is a place where the sidewalk ends. And there the grass grows soft and white. And there the sun burns crimson bright. And there the moonbird rests from his flight to cool in the peppermint wind. Let us leave this place where the smoke blows black and the dark street winds and bends.
the pits where the asphalt flowers grow. We shall walk the walk that is measured and slow, and watch where the chalk white arrows go, to the place where the sidewalk ends. Yes, we'll walk the walk that is measured and slow, and we'll go where the chalk white arrows go. With the children they mark, and the children they know, the place where the sidewalk ends.